Khi lãi suất vay mua nhà vọt lên 12 đến 15% năm, giấc mơ an cư của hàng nghìn gia đình bỗng chốc ra thêm một quãng. Trong khi đó, ở các sàn giao dịch, không khí mở bán cuối năm vốn phải bùng nổ lại trở nên trầm lắng lạ thường. Ai cũng đang căng mình. Người mua lo bể nợ, chủ đầu tư lo bể thanh khoản. Trong cơn xoáy lãi suất này, người mua nhà cần chuẩn bị gì để không trượt chân ngay trước cửa an cư? Từ đầu tháng 11 năm 2025, mặt bằng lãi suất vay mua nhà bắt đầu nhích lên theo đà tăng lãi suất huy động, khiến nhiều người vay đối mặt áp lực tài chính lớn hơn. Nhiều ngân hàng thương mại đã điều chỉnh lãi suất. PVBank áp dụng mức 8,49% cho 12 tháng đầu, sau đó tăng lên 14,8% một năm, hạn mức vay tối đa 85% giá trị tài sản và thời hạn vay 25 năm. VIB đưa ra 4 gói ưu đãi 5,9 đến 8,9% một năm trong 6 đến 36 tháng đầu. Nhưng lãi suất sau ưu đãi có thể lên tới khoảng 11,3% một năm theo công thức lãi cơ sở cộng biên độ. ACB cũng triển khai các gói 8,5 đến 9,5% một năm cho thời hạn ưu đãi 3 đến 12 tháng, sau đó áp dụng lãi suất thả nổi theo thị trường. Dù một số ngân hàng vẫn duy trì chương trình ưu đãi cho người trẻ dưới 35 tuổi, mức 4 đến 6% chỉ kéo dài tối đa 12 tháng. Thực tế lãi suất thả nổi của nhiều khoản vay mua nhà đã tăng lên 12 đến 15% một năm, mức có thể khiến nhiều người vay rơi vào áp lực trả nợ nặng nề. Trong bối cảnh đó, người vay càng thêm lưỡng lự, nhất là khi giá căn hộ ngày càng cao, chung cư dưới 3 tỷ đồng gần như biến mất. Phần lớn căn hộ mới giá 5 đến 8 tỷ đồng, nhà liền kề 7 đến 20 tỷ đồng. Để mua một căn hộ bình dân, người mua thường phải có sẵn 700 triệu đến 1 tỷ đồng và vay thêm 1 đến 1,5 tỷ đồng. Câu chuyện của một người mua nhà tại Hà Đông, Hà Nội là một ví dụ điển hình. Mua căn hộ hơn 3 tỷ, vay 1,5 tỷ được hỗ trợ lãi suất 0% thời gian đầu. Nhưng khi ưu đãi kết thúc, mỗi tháng trả hơn 20 triệu cả gốc lẫn lãi, thu nhập giảm, công việc bấp bênh, chi phí cố định phình lớn. Chị Ánh kể có tháng tôi phải vay người thân đẩy trả ngân hàng, cuối cùng buộc bán căn hộ để thoát áp lực. Trong khi lãi suất tiếp tục nhích lên, giá nhà không giảm, khả năng tài chính của người mua đang bị kéo căng hơn bao giờ hết và tâm lý thấp thỏm trước điều chỉnh lãi suất mới càng hiện rõ trên thị trường. Nếu người mua nhà sợ gánh nặng trả lãi thì doanh nghiệp bất động sản lo không thu được tiền lãi để trả. Trong bối cảnh người mua trần trừ vì lãi suất tăng, các dự án mở bán cuối năm vốn là giai đoạn kỳ vọng bứt tốc lại diễn ra khá trầm lắng. Trong khi đó, chi phí vốn của doanh nghiệp cũng tăng theo lãi suất. Dự án đang triển khai mà thiếu dòng tiền, áp lực tài chính đè nặng. Dòng tiền quay vòng chậm, nguồn cung mới bị co lại. Dự án rủi ro cao, pháp lý chưa xong, rất dễ bị dừng lại. Điều này sẽ khiến nguồn cung tương lai càng thu hẹp. Tuy nhiên, khó khăn cũng buộc thị trường phải tái cấu trúc. Khi nguồn vốn rẻ không còn, doanh nghiệp có tài chính lành mạnh, sản phẩm phù hợp nhu cầu thực và quản trị rủi ro tốt sẽ trụ lại và thậm chí bật lên mạnh mẽ. Ngược lại, những đơn vị chạy theo tăng trưởng nóng phụ thuộc hoàn toàn vào tín dụng ngân hàng sẽ khó vượt qua chu kỳ này. Các chuyên gia cho rằng doanh nghiệp cần chủ động mở rộng kênh huy động vốn, phát hành trái phiếu minh bạch, hợp tác với quỹ đầu tư, đẩy mạnh mô hình hợp tác công tư hoặc làm việc với các tổ chức tài chính quốc tế thay vì dựa gần như hoàn toàn vào nguồn vốn tín dụng như trước. Vậy trong bối cảnh này, người mua nhà nên làm gì? Bước sang năm 2026, thị trường bất động sản Việt Nam đứng trước một câu hỏi lớn chưa bao giờ hết nóng, dòng tiền lớn sẽ tìm đến đâu, chung cư hay nhà đất thổ cư? Câu hỏi này không chỉ xuất hiện trong các bản báo cáo phân tích của giới chuyên gia, trên bàn nghị sự của các hội thảo đầu tư, mà còn len lỏi vào từng cuộc trò chuyện rất đời thường của những gia đình đang khát khao an cư và cả những nhà đầu tư đang dò dẫm cơ hội sau nhiều năm thị trường biến động dữ dội. Đó là câu hỏi của sự lựa chọn, của niềm hy vọng, nhưng cũng là của nỗi lo âu khi giá nhà ngày càng vượt xa khả năng chi trả của phần đông xã hội. Sau giai đoạn 2022 đến 2023 đầy biến động với siết tín dụng, thanh lọc khắc nghiệt và hàng loạt dự án đình trệ, thị trường bất động sản Việt Nam đã trải qua năm 2025 như một năm bản lề. Không còn những cơn sốt ảo lan rộng, không còn cảnh mua hôm trước bán hôm sau, thay vào đó là một trạng thái thận trọng hơn, chậm rãi hơn nhưng cũng thực chất hơn. Thị trường đang bước vào một chu kỳ mới, nơi yếu tố bền vững, nhu cầu ở thực và năng lực tài chính thật sự của người mua trở thành trung tâm, trong khi sự phân hóa giữa các phân khúc ngày càng rõ nét. Những con số dự báo cho năm 2026, nếu nhìn bề mặt, đủ sức khiến nhiều người kỳ vọng. Khảo sát của Property Guru Việt Nam với hơn 1.000 người tham gia tại Hà Nội,
Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng cho thấy 44% tin rằng giá chung cư sẽ tăng nhẹ ngay từ đầu năm 2026, 17%, thậm chí kỳ vọng mức tăng mạnh hơn. Trong khi đó, nhà đất thổ cư được dự báo có thể tăng tới khoảng 31% trong cả năm, một con số đủ làm nóng lại tâm lý của những người từng bỏ lỡ chu kỳ trước. Nhưng phía sau những tỷ lệ phần trăm hấp dẫn ấy là cả một bức tranh phức tạp của kinh tế vĩ mô, dòng tiền, chính sách, tâm lý xã hội và đặc biệt là khả năng chi trả thực tế của người dân. Muốn hiểu dòng tiền năm 2026 sẽ chảy về đâu, không thể tách rời bối cảnh của năm 2025. Năm vừa qua, nền kinh tế Việt Nam ghi nhận mức tăng trưởng GDP khoảng 6,5%, cao hơn nhiều dự báo thận trọng đầu năm. Động lực tăng trưởng đến từ đầu tư công, với hơn 800.000 tỷ đồng được giải ngân, từ các dự án hạ tầng quy mô lớn đến cao tốc, vành đai, sân bay, cùng dòng vốn FDI tiếp tục đổ mạnh vào sản xuất, đặc biệt là các lĩnh vực công nghệ cao. Những yếu tố này không chỉ tạo việc làm, thúc đẩy thu nhập, mà còn kích thích nhu cầu nhà ở tại các đô thị lớn và vùng ven nơi tập trung khu công nghiệp. Tuy nhiên, thị trường bất động sản vẫn chưa hoàn toàn thoát khỏi dư chấn của giai đoạn khủng hoảng trước đó. Việc siết tín dụng kéo dài trong năm 2022 đến 2023 đã khiến hàng loạt dự án bị đình trệ, thậm chí đắp chiếu, làm nguồn cung toàn thị trường giảm khoảng 20 đến 30% so với đỉnh năm 2021. Chính sự thiếu hụt nguồn cung này, kết hợp với chi phí đất đai và xây dựng leo thang, đã tạo nền cho đà tăng giá trở lại trong nửa cuối năm 2025 và được dự báo còn tiếp diễn sang năm 2026. Nhưng điều quan trọng hơn cả không nằm ở con số tăng trưởng hay giá bán, mà ở sự thay đổi trong tâm lý thị trường. Khảo sát công bố cuối năm 2025 cho thấy 64% người mua bất động sản là để ở thực, chỉ còn 36% nhằm mục đích đầu tư. Đây là một sự đảo chiều mạnh mẽ so với giai đoạn cách đó 3 năm, khi đầu cơ chiếm ưu thế tuyệt đối. Thị trường đang tự điều chỉnh, buộc các dòng tiền phải quay về giá trị thật thay vì những kỳ vọng tăng giá ngắn hạn. Trong bức tranh đó, chung cư nổi lên như một lựa chọn quen thuộc nhưng ngày càng mang nhiều tầng ý nghĩa. Với quá trình đô thị hóa nhanh, quỹ đất nội đô hạn chế và áp lực dân số gia tăng, chung cư được xem là lời giải tất yếu cho bài toán nhà ở tại các thành phố lớn. Bước sang năm 2026, phần lớn các dự báo đều cho rằng giá chung cư sẽ tiếp tục tăng, dù không còn những cú nhảy vọt như thời kỳ sốt nóng. Nguyên nhân nằm ở sự lệch pha nghiêm trọng giữa cung và cầu. Năm 2025, nguồn cung chung cư mới chỉ đạt khoảng 80.000 căn trên cả nước, giảm 15% so với năm trước, trong khi nhu cầu thực tế vượt xa con số đó. Đáng chú ý, phần lớn nguồn cung mới lại tập trung vào phân khúc cao cấp và hạng sang. Tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội, nhiều dự án có giá từ 80 đến 120 triệu đồng trên mét vuông, kéo mặt bằng giá chung lên cao. Giá đất nội đô tăng mạnh, chi phí vật liệu xây dựng như thép, xi măng tăng 15 đến 20% do lạm phát toàn cầu, cộng với chính sách tín dụng thận trọng khiến các chủ đầu tư buộc phải lựa chọn phân khúc có biên lợi nhuận cao hơn để tồn tại. Hệ quả là phân khúc bình dân và trung cấp, vốn phục vụ đại đa số người dân, ngày càng trở nên khan hiếm. Ở chiều ngược lại, nhu cầu chung cư lại được thúc đẩy bởi những thay đổi sâu sắc trong lối sống sau đại dịch. Người dân đô thị, đặc biệt là thế hệ Millennials và Gen Z, không còn chỉ tìm một nơi để ở mà tìm kiếm một không gian sống trọn vẹn, an toàn, có tiện ích nội khu, có cộng đồng và hạ tầng hoàn chỉnh. Dữ liệu tại thành phố Hồ Chí Minh cho thấy nhu cầu chung cư tăng mạnh tại quận 7 và thành phố Thủ Đức, nơi dân số trẻ chiếm tỷ lệ cao. Tỷ lệ hấp thụ chung cư trong quý 3 năm 2025 đạt khoảng 85%, cao hơn đáng kể so với nhà riêng lẻ. Tuy nhiên, chính sự hấp dẫn đó lại đẩy giá căn hộ lên mức ngày càng xa tầm với của số đông. Một căn hộ 70 m² hiện có giá phổ biến 3 đến 4 tỷ đồng, trong khi thu nhập trung bình của hộ gia đình đô thị chỉ khoảng 20 đến 25 triệu đồng mỗi tháng. Để mua nhà, người dân thường phải vay 60 đến 70% giá trị căn hộ trong 20 đến 25 năm, chấp nhận gánh nặng tài chính dài hạn. Chung cư, từ chỗ được xem là lựa chọn dễ tiếp cận hơn so với nhà đất, nay cũng dần trở thành một cuộc chơi đầy áp lực đối với người mua ở thực. Ở góc độ xã hội, chung cư không chỉ là nơi ở, mà còn là một cấu phần quan trọng của đô thị hóa bền vững. Nhưng nếu giá tiếp tục leo thang, khoảng cách giàu nghèo sẽ ngày càng giãn rộng. Người thu nhập cao dễ dàng tiếp cận những dự án chất lượng, trong khi người lao động trẻ phải chấp nhận sống xa trung tâm, trong những khu trọ chật hẹp với chi phí ngày càng cao. Đây là bài toán lớn đặt ra cho chính sách nhà ở trong những năm tới. Trong khi đó, nhà đất thổ cư vẫn giữ một sức hút rất riêng, bền bỉ và có phần bảo thủ. Với nhiều gia đình Việt Nam,
Sở hữu một căn nhà gắn liền với đất không chỉ là tài sản mà còn là biểu tượng của sự ổn định và an cư lâu dài. Dự báo mức tăng giá khoảng 31% trong năm 2026 phản ánh sức cầu tiềm ẩn rất lớn của phân khúc này, đặc biệt tại các đô thị lớn và vùng ven đang hưởng lợi từ hạ tầng. Thực tế cho thấy, dù lượng giao dịch nhà riêng lẻ trong quý tư năm 2025 giảm 10 đến 15%, giá bán vẫn neo ở mức rất cao. Tại Hà Nội, giá nhà thổ cư ở các quận trung tâm như Hoàn Kiếm, Đống Đa, Tây Hồ đã vượt mốc 300 đến 400 triệu đồng trên mét vuông, trong khi vùng ven như Đông Anh, Thanh Trì, Hà Đông cũng ghi nhận mức tăng mạnh. Sức hút của nhà thổ cư đến từ quyền sở hữu lâu dài, khả năng tùy chỉnh linh hoạt, dễ cho thuê và giá trị tích lũy bền vững theo thời gian. Năm 2025, nhà thổ cư chiếm khoảng 40% tổng giao dịch bất động sản, cao hơn chung cư. Khả năng cho thuê đạt mức 7 đến 10% mỗi năm, khiến phân khúc này hấp dẫn hơn so với gửi tiết kiệm. Đặc biệt tại các tỉnh giáp ranh thành phố Hồ Chí Minh như Bình Dương, Đồng Nai, Long An, nơi các khu công nghiệp thu hút hàng trăm nghìn lao động, nhu cầu nhà ở gắn liền với đất vẫn rất mạnh. Dù vậy, nhà đất thổ cư cũng ngày càng trở thành cuộc chơi của những người có sẵn nền tảng tài chính vững. Vốn đầu vào lớn, thường từ 2 đến 5 tỷ đồng mỗi căn, thủ tục pháp lý phức tạp, rủi ro quy hoạch và chi phí xây dựng tăng mạnh khiến người trẻ khó tiếp cận. Đầu tư theo hạ tầng như cao tốc, vành đai, sân bay mang lại cơ hội tăng giá, nhưng cũng tiềm ẩn nguy cơ bong bóng cục bộ nếu dòng tiền đầu cơ quay trở lại. Một yếu tố then chốt khác chi phối thị trường 2026 là lãi suất. Sau giai đoạn ưu đãi ngắn hạn, lãi suất vay mua nhà thực tế tại nhiều ngân hàng đã tăng lên mức 12 đến 15% mỗi năm. Điều này tạo áp lực lớn cho người mua ở thực, buộc nhiều gia đình phải cân nhắc lại quyết định an cư. Không ít trường hợp đã phải bán lại nhà sau khi hết thời gian ưu đãi vì không chịu nổi áp lực trả nợ. Ở phía doanh nghiệp, lãi suất cao và thanh khoản chậm tạo ra rủi ro kép, dòng tiền bị nghẽn, chi phí vốn tăng buộc thị trường phải tái cấu trúc. Những doanh nghiệp có nền tảng tài chính lành mạnh, sản phẩm phù hợp nhu cầu thực sẽ trụ lại, thậm chí vươn lên mạnh mẽ, trong khi những đơn vị phụ thuộc quá nhiều vào tín dụng sẽ gặp khó khăn. Nhìn tổng thể, năm 2026 không phải là năm của những cơn sốt diện rộng, mà là năm của sự chọn lọc. Dòng tiền lớn sẽ không ồ ạt đổ vào một phân khúc duy nhất, mà phân bổ theo nhu cầu thực, khả năng chi trả và mức độ an toàn. Chung cư trung cấp, pháp lý rõ ràng, giá hợp lý tại các khu vực hạ tầng đang hoàn thiện sẽ tiếp tục là lựa chọn của người mua ở thực. Nhà đất thổ cư vẫn hấp dẫn với nhà đầu tư dài hạn và các gia đình có tiềm lực tài chính, đặc biệt ở vùng ven đô thị lớn. Nghịch lý lớn nhất của thị trường hiện nay là giá nhà tăng nhanh hơn nhiều so với thu nhập. Giấc mơ an cư vì thế ngày càng trở nên khó khăn. Tuy vậy, cơ hội vẫn tồn tại cho những ai bước vào thị trường với sự chuẩn bị kỹ lưỡng. Năm 2026 sẽ không phải là năm chờ đợi đáy, mà là năm của sự chủ động, của những quyết định dựa trên hiểu biết và khả năng tài chính thực tế. Ai hiểu mình cần gì, có thể chi trả bao nhiêu và chấp nhận những đánh đổi hợp lý, người đó mới có thể đứng vững trước những con sóng giá ngày càng cao của thị trường bất động sản Việt Nam. Anh chị và các bạn đừng quên nhấn đăng ký kênh web Giáo dục TV, bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những phân tích chuyên sâu, gần gũi và thiết thực nhất về luật đất đai và đầu tư bất động sản có thể ảnh hưởng đến túi tiền của bạn.